2007, một nhóm những người chơi và yêu thích dòng xe Honda 67 tại thành phố Hồ Chí Minh đã gặp nhau tại công viên Thống Nhất, khu vực Nhà Thờ Đức Bà, Thống Nhất đã 8 năm trôi qua. Câu lạc bộ Honda 67 Sài Gòn tự hào là một trong những câu lạc bộ đi đầu trong cả nước về phong trào Honda 67 và hoạt động xã hội. Trong vòng 5 năm trở lại đây đã có đều đặt 5 căn nhà tình thương được xây dựng và cho tặng cho đồng bào nghèo tại đồng bào tại Đồng Tháp, Bến Tre, Long An, Bạc Liêu và thị xã Gò Công, Tiền Giang, cùng với nhiều chương trình xã hội từ thiện với sự đóng góp hàng trăm triệu đồng của các thành viên gắn bó với câu lạc bộ Honda 67 Sài Gòn. Đó là niềm vinh dự cho tất cả những thành viên của câu lạc bộ Honda 67 Sài Gòn. Rất đặc biệt lần kỷ niệm sinh nhật lần thứ 8 này đối với các thành viên câu lạc bộ Honda 67 Sài Gòn sẽ mang ý nghĩa lớn bởi kể từ tháng 6 năm 2015, câu lạc bộ Honda 67 Sài Gòn đã hoạt động dưới sự quản lý của nhà nước là công viên lịch sử văn hóa dân tộc thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Đó cũng là niềm tự hào đối với các thành viên câu lạc bộ Honda 67 Sài Gòn chúng ta. Ban chủ nhiệm câu lạc bộ Honda 67 Sài Gòn quyết định tổ chức kỷ niệm 8 năm câu lạc bộ Honda 67 Sài Gòn ra đời vào ngày hôm nay 29 tháng 8 năm 2015 để chúng ta cùng chung vui đón tiếp các vị khách quý và tôn vinh các thành viên đã có đóng góp tích cực trong các hoạt động của câu lạc bộ Honda 67 Sài Gòn. Đó chính là lý do của buổi họp mặt ngày hôm nay. Đến tham dự buổi lễ kỷ niệm 8 năm ngày thành lập câu lạc bộ Sài Gòn hôm nay, thay mặt ban tổ chức, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu về phía lãnh đạo câu lạc bộ mô tô xe đạp thủ đồng, gồm có ông Dương Xuân Liêm, chủ nhiệm câu lạc bộ xe đạp mô tô phủ đồng. Đến anh em số 7 Sài Gòn chúng tôi cảm ơn các bạn đã có
bạn thân bao năm trong cuộc đời. Anh yêu là người bạn thân cùng tôi sẽ chia muôn phiền, cùng chung bao ước muốn cho ngày mai, ta cùng giấc mơ cho tương lai. Cảm ơn trời, người bạn cho ngày vui khó quên trong tôi. You, người cho tôi bao câu ca tuyệt vời. And you, là người cho tôi tình cao quý trong cuộc đời. Tình bạn ta mãi mãi không hề phai, ta cùng bước trên con đường dài. Cảm ơn trời, người ban cho tình thân khó phai. You and I, buồn vui ta đã cho nhau niềm tin. You and I, ngày đêm ca hát cho vơi sầu đau, và ta sẽ nhớ nhau trong đời. Dẫu xa nhau muôn trùng, tình bạn thân thiết không bao giờ sẽ không phai trong cuộc đời hai chúng ta.